các bạn nha. Bữa nay thì tiếp tục mình sẽ xem máy cắt lúa, thu hoạch lúa đó nha các bạn. Đây là anh DC 93 Extra. Đang thả miếng vườn sát biển. Trời đang sắp mưa các bạn, tranh thủ cắt luôn. Máy 93 anh đang cắt trời mưa lâm râm các bạn. Tại vì ở đây thì có một công rồi nha, cắt xong này cũng rút xuống rồi, cho nên là cắt luôn nha. Còn mấy đường nữa là xong rồi. Nay mình sẽ xem cảnh mấy anh em máy cắt xuống phà nha các bạn. Máy kéo đi phía lần trước để lát nữa xuống sau nha. Xuống là xuống chiếc máy cắt trước các bạn. Xuống chiếc 93. Quay đầu về đây luôn. Phía trong cái cây nó cản nhiều các bạn, phải thật sự là khéo léo nha. Anh đang quay đầu lại đưa cái lái xuống trước để mà xuống chạc. Xuống canh là chặn cái lỗ hai cây dừa hai bên, xuống cây giữa. Chỗ này khá là chua nha.
vô. Kéo hết ga luôn. Ok. Tiếp theo là máy kéo nha các bạn, chở chiếc xe Honda luôn. Tiếp tục xem máy cắt DC93 cắt lúa đó nha các bạn. Đang đi quận lên nha các bạn. Sát giường nha các bạn.